Hello, xin chào cả đại gia đình. Mình quay clip này chia sẻ đến cả đại gia đình một cái cách để dạo đầu thay cho intro điệu bolero theo cách giật lùi. Nếu như các anh chị và các bạn đã chơi giỏi guitar và biết soạn câu intro thì xin bỏ qua clip này cho mình. Chỉ dành cho tất cả các anh chị và các bạn thích chơi điệu bolero nhưng mà chưa soạn được câu intro thì ta đã có thể áp dụng dành cho tất cả các bài bolero thuộc giọng thứ. Mình lấy mẫu là la thứ, đảo, ngăn 5 và ngăn 7. Ta ba rê ngón trỏ. Xong rồi giật về ngăn 3, ngăn 5. Ta có son trưởng. Giật về ngăn 1, ngăn 3. Ta có pha trưởng. Và buông ra ta có mi trưởng. Bốn khuôn lặp lại lần nữa thì ta sẽ được 8 ô nhịp. Và nếu như chờ ca sĩ hát thì ta có thể dậm thêm rê đô si la, hợp âm rê thứ, đô trưởng, mi trưởng và la thứ. Bây giờ mình sẽ thao tác cho tất cả các anh chị và các bạn cùng xem. Nếu như cảm thấy thích thì cho mình xin một like để ủng hộ tinh thần mình làm thêm những clip sau. Rất mong tất cả các anh chị và các bạn có chung niềm đam mê. Xin mời đến shop đàn Bolero dễ học để cùng nhau giao lưu và đàn hát, thu âm làm kỷ niệm nhé. Ngón trỏ ta ba rê thẳng, ngăn 5 ta gì chận hết. Xong rồi có ngón áp, ngón út bấm về 4, về 5. Ngăn 7 ta có hợp âm la thứ đảo. La đánh về bát, về 6. Si son la son pha mi mi, ta có pha thăng son thăng để trở về la thứ. Mi pha son la la si la son son la son pha pha son pha mi mi pha son la re do si la. Và sau đây mình thao tác lại cho tất cả các anh chị và các bạn xem. Chân đơn côi gót mòn đai lộ buồn, đèn đêm bóng mờ nhạt nhòa hồn lãng tâm cơ đi vào dị đàn, đường tình không chung lối mang nỗi tiếc cho nhau. Trong khi chờ để ca sĩ lấy hơi vào trường canh 2 thì ta lót thêm mi la si đô re mi, vuốt lên mi trưởng ra về át âm để trường canh 2 vào lại hợp âm chủ. Còn nếu như và trường canh 2 xong qua điệp khúc thì ta có thể lót thêm câu si đô re pha mi son thăng si la si đô re pha mi son si la. Rất là mong tất cả các anh chị và các bạn có chung niềm đam mê. Xin mời ghé shop đàn Bolero dễ học để cùng nhau giao lưu và đàn hát thu âm làm kỷ niệm nhé. Hẹn cả nhà clip sau. Chúc cả nhà vui khỏe và đàn thành công cái câu dạo đầu giật lùi của tông La Thứ điệu Bolero ạ.